Xin chào các bạn nhỏ, tớ là Tí, một giọt nước biển bé xíu xiu đây. Ôi, ông mặt trời đang gọi tớ. Tớ thấy người mình nhẹ bổng à. Tớ đang bay lên trời nè. Các bạn của tớ cũng đang bay lên cùng. Chúng tớ đang biến thành hơi nước đấy. Khi lên cao, chúng tớ tụ lại với nhau, tạo thành những đám mây trắng bồng bềnh. Em quá đi mất. Nhưng mà, ôi chật quá. Càng lúc càng đông các bạn tụ lại. Đám mây nặng trĩu rồi. Mưa rồi, chúng tớ lại biến thành nước và rơi xuống đất đây. Mát quá. Tớ rơi trúng một chiếc lá xanh, rồi trượt cái vèo xuống dòng suối trong veo. Theo dòng sông, tớ lại trôi ra biển lớn để gặp mẹ đại dương. Và ngày mai, hành trình lại bắt đầu. Đó chính là vòng tuần hoàn của nước đấy các bạn ạ.